Tiếp theo là món thứ 8 dành cho Giáng sinh. 8. Đồ uống én con. Giới thiệu món ăn, thức uống béo ngậy, ngọt ngào và ấm áp, có nguồn gốc từ sữa, trứng và rượu, là thức uống truyền thống của mùa đông. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: lòng đỏ trứng 4 cái, đường 100g, sữa tươi nguyên kem 500ml, kem tươi, heavy cream 250ml, rượu mạnh, brandy, rum hoặc bao bông 150ml, tùy chọn. Gia vị: bột nhục đậu khấu, tinh chất vani. Các bước thực hiện: đánh lòng đỏ trứng với đường cho đến khi chuyển màu vàng nhạt và sánh, đun nóng sữa tươi với một chút bột nhục đậu khấu nhưng không để sôi, từ từ rót sữa nóng vào hỗn hợp trứng, khuấy đều liên tục để trứng không bị chín, đổ ngược hỗn hợp trở lại nồi, đun nhỏ lửa, khuấy đến khi hỗn hợp sánh lại, khoảng 80 độ C, lọc hỗn hợp qua dây để loại bỏ cặn trứng. Thêm kem tươi và vani, để nguội hoàn toàn rồi cho vào tủ lạnh. Sau khi lạnh, thêm rượu mạnh, nếu dùng, và khuấy đều, trình bày và thưởng thức. Rót ra ly, rắc thêm một chút bột nhục đậu khấu hoặc thanh quế lên trên. Dùng lạnh hoặc làm ấm nhẹ. Những điều lưu ý, quan trọng là phải rót sữa từ từ vào trứng và khuấy liên tục để không tạo thành trứng khuấy, scramble. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 9.